Pour les patients et pour les physiciens, puisque c'est un excellent modèle de thérapeutique ciblée qui, lui, marche réellement. Đây là một cái mà UZIC thì chúng ta đã biết ấy, thì gần đây là có các cái giải pháp rất là tốt và đã tìm ra được là nó có một cái vị trí đột biến mà ở những cái lâm sàng đó và các cái kỹ thuật phát hiện là cũng đã rất là tốt rồi. Donc c'est la tumeur conjonctive digestive, le sarcome digestif le plus fréquent. Vous avez l'incidence, donc ça veut dire qu'au Vietnam, vous devez avoir à peu près 1400-1500 nouveaux cas de gystes par an, ce qui est pas mal. Hein. Ça survient surtout après 50 ans. Như chúng ta đã biết đây là một cái loại sarcome được châu Á hay gặp nhất. Trước kia thầy mình luôn chẩn đoán 3 loại. Neo sarcome, không neo sarcome thì là sarcome. Chưa có zit thì sau này con zit thì chúng tôi cũng được. Đây cái bài bây giờ sao là con zit chứ còn thì không có thì không thì leo không thì sarcome là tùy. Thế bây giờ thì ở Việt Nam chúng ta thì như con số liệu mà người ta thấy là trên 1.400 ca và được cái lứa tuổi mà khá là mấy tuổi. Alors ce qui est intéressant, c'est que ces gystes, elles peuvent survenir dans des syndromes particuliers, comme la triade de Carnet, une association de gystes de l'estomac, épithélioïdes, de chondrome pulmonaire et surtout de paragangliome extrasurrénalien. Et vous avez également la maladie de Recklinghausen, et puis beaucoup plus rare, les formes familiales de gystes. Mais souvenez-vous surtout de la triade de Carnet et la maladie de Recklinghausen. Thế thì bây giờ người ta tìm ra là zit không có phối hợp với các hội chứng di chuyển gia đình chứ như là tam chính cấp đây đúng không? Ngày xưa là chúng ta hóa ra nó kết hợp với zit, bây giờ đến Recklinghausen cũng kết hợp với zit và zit nam chết gia đình cũng có. Localisation, 1 sur 2 au niveau de l'estomac, 1 sur 4 au niveau de l'intestin grêle, et les autres côlons et autres localisations. Đó, về vị trí thì một nửa là dạ dày, 1/4 là ruột non, các vị trí khác thì chiếm 1/4 thôi. Ça peut être des tumeurs très grosses qui se révèlent par une hémorragie digestive ou une perforation, ou alors par des douleurs abdominales. Vous voyez, grosse tumeur comme ça. Đấy, một cái u sừng này, cái u này rất to, nó có chảy máu trong u hoại tử màu sắc rất là không đồng nhất. Alors le diagnostic de gyste est très facile, très facile. Vous avez le siège de la tumeur. L'aspect histologique, c'est soit cellule fusiforme, soit cellule épithélioïde. Et en immunohistochimie, 2 marqueurs, KIT et DOM1 qui sont positifs. Vous n'avez pas besoin de la biologie moléculaire pour le diagnostic. La biologie moléculaire sert pour le traitement. Như chúng ta biết thì UZIC là một cái loại u đến bây giờ thì cực kỳ dễ chẩn đoán, rất là đơn giản. Hút tế bào thoi, nạp và hóa mô miễn dịch là đủ rồi để chẩn đoán. Sinh nhập phân tử không giúp được chẩn đoán và làm kit CD17 và đau. Thế còn thì sinh nhập phân tử giúp cho điều trị liều thuốc như vậy. Đấy là cái quan trọng là khả thi. Thế tại sao làm theo phân tử là để điều trị? Voilà un aspect typique de gyste à cellules fusiformes. La plupart sont en cellules fusiformes, 70% à 80% des cas. Ça ressemble vaguement à une tumeur musculaire lisse ou à une tumeur des gaines des nerfs périphériques. Chúng ta cái bảo thoi này và chúng ta cần để phân biệt với lại xoăn ôm hoặc bỏ bao thần kinh thì chúng ta sẽ dùng marker để chúng ta phân biệt. Avec une positivité diffuse de KIT et de DOG. Alors il y a des mutations de KIT et de PDGFR alpha. Ce sont des mutations activatrices, exclusives, c'est-à-dire que quand il y en a une, il n'y a pas les autres. Et les gystes non traités n'en ont qu'une. Et puis il y a des mutations qu'on voit plus souvent que les autres. On va y revenir. Et c'est une cible thérapeutique de l'imatinib. Chúng ta phải làm sinh nhập phân tử những cái UZIC này để tìm ra là nó hoạt hóa cái gen KIT hay là gen PTGFR và nó hoạt hóa hay là nó không.
Đấy, để giúp cho cái liệu pháp điều trị. Alors vous voyez, c'est quand même très efficace, hein, l'imatinib. C'était des patients en phase avancée, c'est-à-dire qu'il y avait des métastases dans l'abdomen ou dans le foie. Ça, c'est une courbe de survie historique. Éthiquement, on n'a pas pu faire d'essais randomisés. Ça n'aurait pas été juste pour les patients qui n'avaient pas d'imatinib. Et on a comparé 2 doses d'imatinib. Vous voyez la différence de survie à 30 mois, c'est extraordinaire. Ça, c'est une véritable thérapeutique ciblée qui marche. Hein. Đấy, đây là một cái nghiên cứu của Lancet Lancet năm 2014 thì có cái cho thấy là một cái bằng chứng đưa ra rất là rõ ràng giữa liệu pháp điều trị ung thư và liệu pháp điều trị đích, thì cái đường cong nó tách rời nhau, nó cao khoảng như này, thì đây là một cái bằng chứng rất là rõ ràng, kéo dài. Càng dài thì càng cách xa nhau thì hiệu quả cực kỳ tốt, đúng không ạ? 30 tháng, đến 30 tháng mà cái tỷ lệ chết nó còn rơi xuống. Alors il y a plusieurs types de mutations. Hein. Au niveau de l'exon KIT, il y a 4 exons principaux qui sont intéressés. Exon 11, 9, 13 et 17. Et au niveau de PDGFR alpha, il y a le 18, 12 et 14. Mais en fait, les 3 les plus fréquentes, c'est exon 11 de KIT, et ça donne une très bonne réponse à l'imatinib. Exon 9 de KIT, la réponse est intermédiaire. Et exon 18, cette forme particulière de PDGFR alpha, il n'y a pas de répondeur, il n'y a pas de réponse. Đó, đây thì sau khi mà người ta phân loại UZIT ra theo cái nhóm sinh học phân tử, thì người ta thấy rằng là đối với lại việc hoạt hóa cái exon 11 thì tỷ lệ đáp ứng hóa chất theo cái điều trị đích cực kỳ tốt. Đấy. Và nếu mà exon số 9 thì cái đáp ứng nó vừa phải do bệnh trung gian, và ở kia thì hoặc là người giá có nghĩa là không có hoạt hóa cái gen trị đích, hoặc là đến cái PGA này thì đấy là tiên lượng cực tồi, là không có giá trị trong điều trị đích. Alors, ce qui est important, c'est que pour celui-là, il n'y a pas de réponse, mais le pronostic est bon. Donc on n'a pas besoin de les traiter en fait. Donc pas d'imatinib, parce que ça ne marche pas et parce qu'il n'en a pas besoin. Vậy thì nếu như mà có cái thực tế này thì ta không cần điều trị này, mổ xong rồi thôi, thì vì là điều trị nó không đáp ứng mà. Đấy, nhưng mà tiên lượng lại tốt, tiên lượng bệnh nhân lại tốt, mà tiên lượng điều trị là không tốt, đáp ứng thuốc không tốt. Thế tôi tốt nhất là không điều trị. Alors celui-là, l'exon 9 de KIT, la réponse est intermédiaire et il est de mauvais pronostic. Mais si on double la dose, on obtient une bonne réponse. D'accord. Vậy thì cứ được số 9 thì lúc đấy là liều thuốc phải tăng gấp đôi là 800, và tiết lượng nó tồi, tiết lượng tồi rất nhiều, bởi vì liều thuốc tăng cao rồi nhưng mà đã không tăng mấy, thì tăng liều thuốc nó cũng một phần, thì là vẫn được dùng thuốc và tăng liều. Voilà en courbe de survie, bon, enfin ça change rien. Alors l'intérêt pratique de rechercher les mutations dans les gistes, c'est de prédire la réponse au Glivec, donc de faire un choix thérapeutique. Également, sous Glivec, il peut y avoir des mutations secondaires qui arrivent, qui sont cause de résistance. Et il y a des traitements, il y a des antityrosine kinases qui agissent contre ces mutations secondaires. Donc c'est important. Đấy, vậy thì là sinh học phân tử đối với UZIT thì giúp cho trong thực hành, giúp cho cái gì? Giúp cho cái tiên đoán là cái liều Glivec của chúng ta bao nhiêu, tăng liều hay là để nguyên và đáp ứng tốt hay không. Cái thứ hai nữa là liệu hóa điều trị. Cái quan trọng nhất là giống như là cái việc đuổi bắt của điều trị đích, thì nếu như điều trị Glivec thì nó là cái ức chế, thì nó sẽ sinh ra kháng thuốc hoặc là đột biến mới để kháng thuốc. Nếu như mà điều trị nó sinh ra một cái đột biến mới để kháng thuốc, thì lúc đấy là người ta sẽ lại thì đuổi bắt giống như là điều trị cho ba thôi, là lại không liệu pháp mới, lại ức chế mới. Đấy là để lúc đấy sẽ giải thích được là những bệnh nhân kháng Glivec rồi đi là nó có đột biến mới thì chịu rồi. En fait, on ne recherche pas les mutations dans les gistes de bas grade, sans risque, puisqu'on ne leur donnera pas d'imatinib. Alors, on peut le faire à partir des gistes à malignité intermédiaire, mais il faut surtout le faire pour les gistes à haute malignité ou celles qui sont d'emblée malignes. C'est surtout là où il faut le faire.
Nếu như chúng ta không làm được thì xe phân tử thì với lại khuyên là tất cả những u díp mà nó kính thấp thôi màu xanh theo dõi. Còn những cái loại mà trung bình thì có thể nó sẽ tiến triển độ cao. Alors d'autres exemples de tumeurs avec une mutation activatrice, les rhabdomyosarcomes à cellules fusiformes avec une mutation de MyoD1. Ça c'est intéressant parce que ça implique pour un rhabdomyosarcome un mauvais pronostic. Cái nhóm thứ hai ngoài díp ra thì bắt đầu có cái nhóm thứ hai là nhóm rhabdomyosarcome mà cái bảo thoi ấy thì nó có kích hoạt, nó đột biến nó hoạt hóa cái gen MyoD1. Également, pour les fibromatoses de type desmoïde, il y a une mutation activatrice de la bêta-caténine qui peut être très utile pour le diagnostic. D'accord. Cái như chúng ta biết u sơ dạng gân thì nó có cái đột biến bêta-caténine ấy, thì cái đấy là nó giúp cho cái gì chẩn đoán. Alors vous connaissez sûrement le polype fibroïde inflammatoire. C'est une tumeur curieuse, bénigne au niveau de l'intestin, en particulier grêle, qui a une mutation de PDGFR-alpha identique à ce qu'on voit dans les gystes. Donc vous voyez, une mutation, une anomalie moléculaire n'est pas forcément spécifique d'une entité. Oui, c'est sur la morphologie qu'on fait la différence. Vậy cái nhóm thứ ba là cái nhóm u đấy một cái hay là đường tiêu hóa, nó dạng polyp sơ viêm đường tiêu hóa mà đột biến đúng cái gen này. Đấy, vậy thì là sẽ xuất ra đấy và chúng ta nhưng mà cái là như vậy rồi. Cái gì phân biệt với lại cái zip nhưng mà nó là chính là cái kia nó kháng thuốc vậy khác gì cũng hết đúng không? Alors maintenant pour les tumeurs on fait une microbiopsie et pour les desmoïdes aussi. Et ça c'était une tumeur de la paroi abdominale chez une femme jeune, microbiopsie. C'est vrai que ça ressemble à une tumeur desmoïde mais c'est pas facile de dire tumeur desmoïde lorsqu'on a que du tissu comme ça. Et nous, on fait systématiquement la recherche de la mutation de l'exon 3 de la bêta-caténine. Et quand il y est, on est sûr que c'est une fibromatose, premièrement, et deuxièmement qu'elle est non syndromique, c'est-à-dire qu'elle n'est pas dans le cadre d'une maladie familiale. Như là trường hợp này thì vừa rồi bác ấy đưa là một trường hợp mà sinh thiết kim lớn, một cái u và lấy ở toàn u. Thế thì cái bảo thoi cũng nghĩ đến là một cái fibromatose nhưng mà lý do là bởi vì toàn u không biết vùng giới hạn xung quanh, cho nên là nhỡ đây là một cái loại u khác nó ác tính thấp ở trong cái dòng họ u ác tính là nói thì sao thì người ta sẽ đưa vào làm sinh học phân tử để tìm ra cái biến bêta-caténine. En voilà une autre par exemple où il n'y a pas de mutation, donc on doit se poser le problème de la fibromatose syndromique et donc faire une enquête clinique pour voir s'il y a une mutation d'APC, du gène APC. Như trường hợp khác thì hóa ra khi làm xong rồi thì lại cái trường hợp này không có đột biến bêta-caténine thì không phải là fibromatose thì lúc đấy thì có thể nó là một cái hội chứng sơ hóa vào trong cái bệnh di truyền nào đó và người ta phải tiếp tục xem là có đột biến APC có nghĩa là đa polyp ung thư hóa gia đình không. Nếu có thì rất là phù hợp với lại cái không phải desmoid mà có thể là cái u sơ. Alors maintenant, les sarcomes avec mutation inactivatrice, c'est principalement le sarcome épithélioïde et la tumeur rhabdoïde, où il y a une inactivation de SMARCB1 ou INI1. Il y a un anticorps qui marche très bien. Et puis également la tumeur thoracique SMARCA4 déficiente, où là aussi il y a un anticorps BRG1 qui marche très bien. Et donc on fait le diagnostic avec l'immunohistochimie. On ne fait pas de séquençage pour ces tumeurs. D'accord. Vậy thì nhóm thứ nữa là cái nhóm mà sarcome mô mềm mà nó có cái đột biến mà nó làm cho mất hoạt chức năng. Ví dụ thì cái này thì rất hay là từ cái mất hoạt chức năng đó, mất hoạt của cái gọi là cái gen nào đó thì người ta sẽ phát minh ra cái kháng thể. Nếu như nó không biểu hiện thì người ta lại không được và hoàn toàn phát hiện được bằng kháng thể thôi, kháng thể miễn dịch. Voilà un exemple de sarcome épithélioïde. Alors, INI1 marche très bien, mais il faut avoir une bonne technique. Et vous voyez, les lymphocytes sont très positifs au niveau nucléaire. Vous avez toujours un témoin interne positif. Et les noyaux des cellules tumorales sont parfaitement négatifs. Ça doit être comme ça. Đây là cái họ của tất cả những cái u mà làm cho có cái đột biến mà làm cho mất cái vật thí nghiệm như là I1 thì ở đây như cái gọi này và thường người ta dùng trứng nội
Nếu như mà các cái ông lympho và ông nội mạch nó ở bên cạnh này mà nó mất, nó còn cái nợ kia mất là không biết. Alors maintenant, les sarcomes avec génomique complexe, 50% des sarcomes, ce sont des anomalies alors, complexes en CGH. Vous voyez, là, vous avez la CGH. Vous avez plein de gains, d'amplicons et de pertes hétérozygotes ou homozygotes sur tous les chromosomes. Donc, c'est complexe, difficile à systématiser, mais par contre, il y a fréquemment une altération à la fois de TP53 et de RB1. Cuối cùng là 50% vẫn còn là một cái bất thường gen mà nó hỗn hợp nó nhiều loại. Thế thì đấy hiện tại sáng tạo được 50%, còn 50% nữa là những cái này thì rất khó hệ thống hóa nó không biết là hay thực sự là có cái biểu hiện bất thường đối với lại cái P53 và RB1 là trong quá trình sinh trưởng tế bào, trách cho chương trình và cho nên tế bào là nó đến độ ảnh hưởng đến quá trình đó và phát sinh ra ung thư thì vậy thì vẫn còn 50% các khu mô bệnh. Alors voilà les sarcomes qui comportent une génomique complexe, les leiomyosarcomes, les UPS, les sarcomes indifférenciés à cellules pléiomorphes, myxofibrosarcome, rhabdomyosarcome pléiomorphe, liposarcome pléiomorphe, schwannome malin, ostéosarcome, angiosarcome en dehors du tissu irradié. Donc il y en a pas mal. Đấy, vậy thì còn rất nhiều. Còn nếu ông có phức tạp thì là vào cái nhóm này đây, leiomyosarcome rồi là UBS rồi là liposarcome rồi là toàn là có chữ pléiomorphe, chứng tỏ là hình thái rất bất thường. Đấy là những cái loại đã có rồi sẽ vào cái nhóm này. Alors on a voulu voir quel était l'impact de la biologie moléculaire sur le diagnostic. Et on a fait une étude dans le cadre d'un réseau européen sur 3 provinces, 2 en France et une en Italie, en Vénétie. Et on a étudié comme ça à peu près 1500 sarcomes, on les a revus systématiquement. On est allé chercher dans tous les laboratoires des sarcomes, on les a revus. Et il y en a la moitié pour lesquels on pensait qu'il y avait une anomalie moléculaire. On a fait la biologie moléculaire, mais avant, on avait fait un diagnostic pré-moléculaire avec tout, l'immunohistochimie, sauf la biologie moléculaire, et on avait attribué un degré de certitude du diagnostic. Et on a vu ce que la biologie moléculaire apportait par rapport à ça. Et effectivement, on a vu que c'était utile dans à peu près 20 à 30% des cas. Utile, ça veut dire qu'on, par exemple, on pensait que c'était un synovialosarcome, mais on n'était pas sûr à 100%. Et par contre, que c'était indispensable dans 10% des cas, c'est-à-dire qu'on n'avait pas pensé que c'était ça. D'accord. Người ta làm một cái nghiên cứu rất là lớn là đấy như là cái báo đây đã đề tới 700 ca ở 3 vùng khác nhau, 2 cái ở Pháp, 1 cái ở Italy, và trước khi đưa vào cái nghiên cứu này thì ta làm thông thường hóa môn miễn dịch, đưa ra chẩn đoán tiếp hết trước sinh nhập phân tử để xem trong đó là sau đó thì người ta sẽ làm sinh nhập phân tử và các nhóm để đưa ra những với con số lớn này, người ta đưa ra những cái yếu tố giúp cho vai trò của sinh nhập phân tử như thế nào đối với chẩn đoán mô bệnh thì có những con số như sau. Donc vous voyez que c'est inutile pour les gistes, mais très utile pour les sarcomes à translocation et les sarcomes avec amplification d'MDM2. Đấy thì vậy thì đối với lại những cái ca này ấy, thì người ta thấy rằng là đối với GIST thì không cần phải làm sinh học phân tử để giúp cho chẩn đoán thế, và 20% là cần thiết, 26% đấy là giúp cho cái chẩn đoán mà nghi ngờ là có chẩn đoán hoặc là có nhân lên của MD12. Vậy con số là tới 1/4 với trường hợp là cần phải làm kỹ thuật chẩn đoán, 30% cũng là 1/4 là cần phải kỹ thuật nhân lên để hãy đưa ra con số như vậy. Après, on a voulu voir quel était l'impact sur la prise en charge du patient. C'est-à-dire qu'on a fait un diagnostic prémoléculaire, une RCP de décision du traitement, et le diagnostic moléculaire, et une RCP nouvelle pour la décision du traitement. Et on a vu qu'en fait, ça modifiait la prise en charge des patients dans 12% des cas.
Cái thứ nữa là nhiều cái trường hợp mà đã chuẩn bị điều trị hoặc là gì đó rồi, thế thì khi làm sinh học phân tử thì người ta đã thấy là có tới 12% là có thể thay đổi các cái thay đổi cái thái độ xử lý. Thế thì đối giúp cho cái chuyện đó thì cũng là rất là cao, rất là cao. Alors en conclusion, ben oui, c'est vrai que pour nous, la biologie moléculaire a une place importante pour le diagnostic des sarcomes. Il y a des enjeux diagnostiques, pronostiques et théranostiques. La complexité est croissante, surtout avec les nouvelles techniques de RNA sequencing. Il faut se souvenir qu'il y a vraiment un lien évident, fort, obligatoire entre la morphologie et la génomique. Et lorsque vous regardez une tumeur au microscope, il faut que vous essayiez de voir quelle est la génomique sous-jacente. Il faut raisonner comme ça. Tumeur à petites cellules monomorphes, plutôt sujet jeune, vous suspectez une translocation. Tumeur à cellules fusiformes et pléiomorphes, sujet après 40 ans, commencez par vous demander s'il peut s'agir d'un liposarcome dédifférencié. Et après, c'est un sarcome à génomique complexe. Vậy thì những cái điểm kết lại của buổi sáng cái chủ đề vừa rồi là chúng ta thấy là cái vai trò của sinh học phân tử đối với lại mô mềm. Cái thứ hai là giúp cho tiên lượng chẩn đoán và đưa ra biện pháp điều trị. Cái thứ ba nữa là tất cả các cái kỹ thuật để làm ra cái sản phẩm sinh học phân tử thì ngày càng phát triển một cách mạnh mẽ, tăng lên rất nhiều, và kỹ thuật sau này chắc chắn là tiến bộ hơn kỹ thuật trước. Chúng ta yên tâm là sau này các sản phẩm sinh học phân tử sẽ tốt hơn rất nhiều. Cái nữa là chúng ta không quên đấy là chúng ta thế thì phối hợp 10 năm nữa mấy cái đề tài của mình bây giờ chắc chắn ai đụng tới là đúng rồi. Không đợi như chị nói là mỗi lần để đi 10 năm sau đọc lại mình vẫn thấy buồn cười. Chắc chắn là như vậy chứ. Bây giờ sinh học phân tử còn có cái bữa nó hóa mô hoặc không theo đúng rồi. Mà họ thấy nó sai rồi. Thấy nó buồn cười. Cái người trên 40 tuổi và đa hình thái thì phải nghĩ đến là có cái sắc tố mỡ mất chuyển hóa thì là cái nhân lên của MD12, còn nếu như không thì nó sẽ đi vào cái nhóm gọi là 50% còn lại đi vào cái nhóm có cái đột biến gen rất là hỗn hợp đó, đấy như vậy, và luôn luôn so sánh hình ảnh học của các bệnh với lại hormone miễn dịch với lại sinh học phân tử thì giúp cho cái chẩn đoán của chúng ta đạt được cái hơn. Hiện tại thì nhiều ông ấy thì ông ấy có được cái kiến thức hình mình học đầy người rồi, đã vậy rồi, các bạn có kiến thức sinh học phân tử đầy người rồi thì ông chỉ cần nhìn thấy ông sinh học phân tử cho người ta làm được. Chúng ta bây giờ sinh học phân tử là con số không đó, gần như là thế chúng ta phải học để chúng ta bắt trước cái đó để chúng ta làm rồi chúng ta có một cái dữ liệu của chúng ta.